Chào anh em, hôm nay thì em xin phép được giới thiệu đến anh em một bộ đề nổ Startup của VinFast Fadin đang lắp trên chiếc xe của em ở đây. Thì bộ đề nổ này được một đơn vị ở Việt Nam sản xuất và phân phối. Cá nhân em thì đã sử dụng được một thời gian trên chiếc xe của mình rồi, nên là thấy cái bộ đề nổ này khá hay. Nó có nhiều cái tính năng an toàn và đặc biệt là việc lắp đặt khá đơn giản và dễ dàng, cho nên là muốn giới thiệu đến cho anh em. Bộ đề nổ này thì vẫn sẽ phải trích 4 sợi dây zin của xe nhé. Hầu như bộ Startup hay là đề nổ Smart Key nào cũng phải trích dây cả. Và cá nhân em thấy thì cái bộ đề nổ này lắp đặt khá dễ dàng, nên là đã sử dụng và giới thiệu đến anh em hôm nay. Thì sau đây em xin phép được giới thiệu qua một số cái tính năng cơ bản của cái bộ đề nổ này nhé. Thứ nhất đó là cái bộ đề nổ này sẽ giữ nguyên được hai cái chìa khóa zin của xe mà không bị để lại một chiếc chìa zin ở trong xe này, giống như một số bộ đề nổ Startup hay là Smart Key khác. Cái thứ hai đó là một số tính năng zin của xe sẽ không bị mất đi. Trước đây thì em có lắp một bộ Smart Key nhưng mà sẽ bị mất một số tính năng như là chống trộm này, cái đèn nháy cảnh báo chống trộm này cũng mất này, và chế độ dẫn đường của cái chức năng Auto Light cũng bị mất, nên là em đã tháo và lắp cái bộ mới này. Đấy. Cái thứ ba đó là nó sẽ cũng có các cái chế độ giống như việc mình vặn chìa khóa cơ. Đây. Hiện tại là xe đang khóa nhá, em sẽ phải bấm mở đó. Đây, mở thì đèn xanh sẽ nháy ở cái chỗ chìa khóa nhé. Mình sẽ bấm một lần này, hai lần này. Đấy, nếu mình bấm một lần nữa thì sẽ tắt, hoặc là mình đạp phanh và ấn tiếp thì nó sẽ đề nổ luôn. Em sẽ đạp phanh và nổ luôn nhé. Đấy, mình sẽ phải giữ khoảng 1 giây. Này, xe đã được nổ máy. Ok. Tiếp theo, cái thứ tư đó là việc tắt máy. Tắt máy thì mình đang trong quá trình di chuyển mà ấn thì sẽ không thể nào mà tắt được. Đấy. Thì có hai cách tắt máy, đó là mình sẽ phải đạp phanh và nhấn giữ khoảng 1 giây, nhấn giữ khoảng 1-2 giây gì đấy, hoặc là mình không đạp phanh. Ví dụ như mình ở bên cửa phụ, mình bên cửa bên phụ mình không đạp phanh thì mình sẽ phải nhấn giữ khá lâu. Đấy, em sẽ thử nhé, khoảng 5-7 giây gì đấy. Đấy. Ok, đã tắt máy nhé. Rồi tiếp theo một tính năng nữa đó là cái tính năng an toàn. Ví dụ bây giờ là cửa đang mở thì đèn sẽ xanh, thì sau khoảng 3 phút mà không tác động gì vào cái nút này thì hệ thống cũng sẽ tự ngắt điện của xe, ngắt điện của cái nút Startup này. Đấy. Tránh trường hợp mình quên khóa cửa mà có người lên xe thì cũng không thể nào mà khởi động được xe được. Hoặc là mình đi ra khỏi xe và mình bấm khóa luôn nhé. Đấy, thì khoảng 2 giây thì cái nút này nó cũng sẽ bị mất nguồn luôn. Chúng ta quên mở cửa, tức là cái thao tác em đã làm sai cái thao tác. Ví dụ bây giờ mình đi về này. Đấy, mở cửa. Đấy, sau đó đóng cửa và khóa cửa. Đấy, thì sau khoảng 2 giây 2 giây thì cái nút nguồn này nút Startup đã mất nguồn để đảm bảo an toàn. Đấy. Tiếp theo cái tính năng cuối cùng đó là cái tính năng đề nổ từ xa. Bây giờ em sẽ thử nhé. Đây giờ xe đang khóa, em từ trong nhà đi ra, bấm đề nổ từ xa. Đấy. Đấy, nguồn điện đã được khởi động. Xe tự động nổ máy nhé. Khi với chiếc xe Fadin này thì lúc mà nổ máy thì cái nút bấm lên chìa không còn tác dụng nữa. Do đó lúc mà chúng ta khởi động từ xa xong và đến xe mở cửa thì bắt buộc sẽ phải dùng cái chìa cơ này và vặn ở ổ khóa ở phía ngoài. Đấy. Thì lúc này chúng ta mới có thể mở cửa để vào xe được. Nó cũng vừa an toàn nhưng mà cũng khá bất tiện đối với nhiều người. Đấy, trên đây là một số cái đặc điểm của bộ đề nổ mới mà em muốn giới thiệu đến mọi người hôm nay. Thì anh em mà có yêu cầu nào cần được giải đáp hoặc là thắc mắc nào thì có
có thể liên hệ với em theo số điện thoại 0868 333 456. Thì số đấy cũng là số Zalo của em luôn. Đấy, thì anh em nào mà cần hỗ trợ gì thì có thể liên hệ với em nhé. Anh em nào ở khu vực thành phố Vinh, Nghệ An cần lắp đặt thì liên hệ với em luôn. Và em chào mọi người nhé.